Okay, math time. Okay, time for math for IMAT. Math question 576. Okay. Now, Robert has a box of building blocks. The box contains 8 yellow blocks and 12 red blocks. He picks 3 blocks from the box and stacks them up high. You have to calculate the probability that he stacks 2 red building blocks and 1 yellow building block in any order. Robert bây giờ có một cái hộp chứa những cái giống như Lego đó, building blocks, những cái khối để mà xây dựng. Cái hộp này nó chứa 8 cái khối màu vàng, 12 khối màu đỏ. Nếu bây giờ anh lấy ra 3 khối đi từ cái hộp và chồng nó lên cao, stack them up high, thì phải tính cái xác suất mà ổng chồng ra được 2 cái khối đỏ và 1 khối vàng ở bất kỳ trật tự nào. So we have the word probability. Xác suất. Okay. What do you think? Phải làm sao? How do you do this? Tính tổng hả? No, I don't think so. Bây giờ em lấy ra một cái block đầu tiên đi, thì nó bắt buộc phải là block đầu tiên phải là màu đỏ đúng không? So let's just say you take the first block. Let's say you take the first block has to be red, right? So the probability is 8 out of 20. Là tổng cộng là 20 block. Because totally you have 20 blocks. Sorry. The first one is red. So 12 out of 20, right? Now, so the second one should also be red as well. So what's the probability? Now you have only 11 blocks red left. But in the total you have 19 blocks left, right? Tại vì trong cái hộp nó còn có 19 block mà. Because in the box there are only 19 left. And you have 11 red left. And then 1 yellow building blocks. So now you have 8, but there are 18 left. 18 còn lại. Is it? Something wrong? 8 yellow blocks, but they have 18 left. Nó còn 18 cái mà trong hộp đó. Okay, so we have to find a way to go to the answer without using calculator, okay? Và nhưng làm sao ra được câu trả lời mà không phải đi vào máy tính. Okay, so first of all, this is 6 divided by 2. This is 10, and this is 4. This is 5. So you should get to this is 3. This is 9. Try to eliminate numbers. So you should have 3 times 4 is 12 times 11 divided by this one is 5 times 19. 90, right? Times 9. But remember, you can still eliminate further. Divide by 3, so you should have this. Okay, is there any other way? Okay, 90 and 4. So divide by 2, you have 45. So you should have 2 times 11 is 22. Out of 45 times 3, it's 11, 15, 1, 4, 3, 12, plus 1, 13, 5. But then, there's none of these answers is here, so maybe you have to try to
simplify further, phải làm sao mà đơn giản hóa hơn nữa. So is there a way? Có cách nào? In any order, okay? Okay, maybe it's maybe we should have to find a way to simplify this one further. 135 chia mà 22 là như thế nào? There a way? Or maybe the logic here is flawed somehow. Có thể là cái logic nó bị sai cái gì đó, I think. Or maybe you make a mistake. What do you think? Không tính được. Okay, but from here, I think. No, it's not divisible by anything else. Không chia được gì khác, I think. Or maybe. Okay, anyway, let's forget this one for a while, okay? Let's go to question 577, okay? Qua câu 577 đi. I think we have solving this one is easier. I'd like to solve this one. 3x plus 5 divided by 5. 2x minus 2 divided by 3 equal to 18. How can you solve this? We don't. Yes, you have to make the denominator same. Và làm cho cái tử số nó y chang. You have to make the denominator the same. So you have to times 3 here, times 5 here. Nhân 3 đây, nhân 5 đây. So times 3, so 9x plus 15. Plus this is times 5. So you have 10x minus 10 equal to 18, right? And then what else? Because they have the same 15 here, so it means you can take them together. Nó cùng cái này cho nó đem nó chung nhiều nhau. And then you have 9x plus 10 is 19x. 19x. 15 minus 10 is plus 5 equal to 18 times 15, right? Now, so what is 18 times 15? Like 8 is 40 plus 9, 18. So 270, isn't it? 270 minus 5, it's 265. So x equal to 265 divided by 19. And this is complicated because how can we get to any answer here? Bây giờ mọi thứ đang phức tạp hơn mà. It's complicated, isn't it? Why would they give something like this, right? Không có cho sao máy tính sẽ chịu nổi trời. Say again? They didn't say that you can use calculator or not, isn't it? So look at the answer. This one divided by this one. 26 divided by 19. So 26 divided by 19 is 1. 1 times 19. And then 26 minus 19 is 7.
75 equal to 19. That's about 3 times. 3 times 19 is 57. Minus each other, we làm như vậy, 8. 18 left. But then you have to put a period here and borrow a number 0 here. Một số không như này. Borrow number 0 here, so 80 divided by 19 should have about, let's say, 9. 9 times 19, 81. 8. 8 plus 9 is 17. So you should have 9. And borrow another 0. So you should have 19 is about 20, right? 19 is about 20. So 9 divided by 2, 4.5, something like that. So take number 4. Cái 90 chia 19 là cỡ bạn, bây giờ 90 chia 20 đi. Cỡ 4.5 thì về số 4 đi. Đây á. Okay, but it's near to C, right? It's near to C, so just choose C. Nó gần cái đáp án C, cái chọn C đi. And everyone is happy. Okay. It's near to C anyway, so choose C. Alright. Question 578. 578. You have to solve this one. 3x squared plus 11x minus 20 equal to 0. Dạ phải giải sao đây? Delta. Because huh? You remember your calculator, do you? Okay. Delta equal to b squared, which is 11 squared, b squared, minus 4a is 3, c is minus 20. Cẩn thận cái này nha, c là trừ 20 nha. Careful here, it's minus 20, c, okay? You have to take a minus here as well. And this one equal to 121. Cái này nó just bị tính lắm. You're not allowed to use calculators. The problem is that. That's a problem. Minus become plus. Calculate. This is 12. 12 times 20 is 240. 20, 12 nhân cho 20. Coi là 12 nhân 2 đi. Nhân 10 đi. 12 nhân 2 bằng 24. Nhân 10 là 2 nhân 24. Okay. So this one is 1, 6, 3. It's not a beautiful number, isn't it? It's not nice. Không phải là một cái con số nó nhìn đẹp đẽ xinh xinh. No, it's not. Yeah, I know. There are 2 solutions, but the problem is we don't know exactly how we can get there. Okay, the first x1, x2 equal to minus b is minus 11 plus square root of 361. Here I add divide by 2 times 3. The second one is minus 11 minus 361 divided by 2 times 3. Okay, you should get it. It's painful, isn't it? Kind of painful. So this one is 11 by 6 plus. Okay, we have to find the square root of this one, okay? Yeah, so for this question, you should try to substitute the answer in there. Đúng rồi,
Tra đáp án vô. Exactly. So in this way, it looks complicated and it's hard to get to the answer. So try to plug in the answer. But once again, it's not easy either. Look at all the answers. Answer B, C, and D contain 4 out of 3, right? Doesn't mean that you can eliminate A and E. Không có nghĩa là mình quả B, C, D nó có cùng 4/3. Không có nghĩa là mình sẽ phải loại được cái A và E đâu nha. Không có work như vậy đâu nha. It doesn't work that way. So, say again? Sorry? Nghĩa là tại sao không bỏ được? Tại vì mình biết nó phải có 2 điểm. Oh yeah, you can eliminate the E because there are two solutions. Good. Anyway, so 361 square root of that. Let's try a number, shall we? Đó là như tính không được thì thấy cái đáp án lên cái đề bài. True, nhưng mà nó tính ra nó không dễ dàng, nó không phải tính. It's still not easy if you don't have a calculator. Okay, thử đáp án C và D, try C and D because it looks nicer. So try -5, okay? So you have 3 times 25 minus 55. Việt Nam bỏ đây minus 55. 5 square times 3, okay? Minus 20. 75 minus 25 is 20, minus 20 is 0. Okay, this one is good. And then you've done that. Is that actually is good. Try 4 out of 3. So you should have 3 times. 4 out of 3 is like 16 out of 6. No, 16 out of 9 plus 11 times 4 out of 3 minus 20 would equal to 3. 16 divided by 3, oh dear. It would be like 5.33 something, right? Mà 15 chia 3 là 5. 15 divided by 3 is 5, so you should have this one is like 5.33 something, isn't it? Plus 44 chia 3. 44 divided by 3. 42 chia 3 là bằng 14. Này 44 tức là nó phải là 14.66, isn't it? Because 42 divided by 3 is 14, right? And 45 divided by 3 is 15. So 44 is like 66, not 33, right? Tại vì 45 chia 3 là 15, 42 chia 3 là bằng 14. Tức là cái 44 này nó phải gần cái số 15 hơn, tức là nó phải chia ra là 66 gì đó mới đúng. Đúng không? You got it right? Okay. Còn mình trừ 20 có ra nhiêu? One. Cái này là 20 nè. This is 20 something. Minus 20. Okay, this is good. Đáp án này đúng rồi. It's a good answer. So C is a good answer. But you have to try other things as well. Try 5, okay? So 3 times 25 plus 1 times 5 minus 20. You get 75 plus 55 minus 20 is different than 0. Nó không bằng không. Nếu mà cái đáp án 5 nó không bằng không. So if 5 is not a solution, it's not equal to 0, so 5 is not a solution of this equation. So D is wrong. Okay, let's just choose C, okay? I think here it's just luck. Look at this one. Sometimes you don't want to try like numbers that look complicated, right? Ông muốn thử mấy số nhìn nó complex, nó complicated quá, phức tạp quá. So try C and D first.
And when you calculate the delta, you know that it's positive, so it should be two solutions. So E is wrong. Okay, loại được cái Y khi mà mình tính delta. Thì sau đó mình thấy số đẹp là cái C, cái D đẹp hơn. Mình gắn vô thì nó lại sẽ ra C là đúng. Okay, C is the right answer. Okay, move on to question 579, please. Express that as a single fraction. Phải biết cái này như là một cái kiểu mà phân số đơn lẻ, tức là mình phải làm sao cho hai cộng lại thành một số đơn lẻ. So try to combine these two as a single fraction. How do you do it? Of course, you have to time these two together. Đương nhiên phải nhân nhau rồi. And this one will be 5 times x minus 4 plus 3 times x plus 2, isn't it? And then what do you have? Who's eating noodles? Someone's eating noodles, I'm hungry. Okay, 5x minus 20 plus 3x plus 6 x plus 2, x minus 4. Okay, this one will be 8x. You have it minus 14 divided by x plus 2, x minus 4. So answer C. Sorry, this answer C. This question is easier. Yeah. This question is easier. Let's answer C. Okay, question 580. Okay, you do this one now, please. Right. 580. They say that, okay. Okay, so they say the value of P is directly proportional to the cube root of Q. So you know the word proportional, tỷ lệ thuận. Directly proportional means like if P increases, Q will increase as well. Tỷ lệ thuận. So they say directly proportional to the cube root of Q. Tỷ lệ với lại cái cube root nha. Nếu mà cube là bậc 3 đi, thì cube root là căn bậc 3. So cube root is like this one. P is proportional to the cube root of Q. Okay, when P equal to 12, Q is 27. Nếu mà P nó bằng 12 thì Q nó bằng 27. Find the value of Q when P equal to 24. Okay, so from this, what can we say? Nếu mà bây giờ nó tỷ lệ thuận với lại cube root of Q đi, thì bây giờ em cắt bằng 3 hai bên lên. Try to take a cube on both sides.
you should have p cube. It's proportional to q, okay? Ở cạnh ba hai bên. Just take the cube of both sides. You have this one. Now, so you see, bây giờ 12 lên 24 đi. So if p is 12 to 24 is increased by 2 times, right? 2 times, so 2 power 3 should lead to q is 8 times more, right? Nếu mà cái này nó tăng 2 lần đi, mà mũ 3 lên thì nó sẽ là q nó sẽ tăng 8 lần. Q tăng 8 lần, tức là cái q 27 nhân 8 bằng. So q will be 27 times 8. So 56, 16 plus 5 is 21, right? The answer is E. Okay, this is a way to do it. Okay, you know why it's like 216, right? Okay, now let's move on to question 581. Chuyển đến câu tiếp theo nè. Prime factors. Write Tran 72 square as a product of its prime factors. Viết cái số 72 bình phương này như là cái tích số, product of tích số nha. Như là cái tích số của những cái thành phần lớn, thành phần chính của nó. So it means you have to rewrite this one in any of these answers. Okay, try it. 72 square. Okay, look at all the answers. You see 2 or 3 to the power of something. Tất cả câu trả lời đều là 2 mũ gì đó hoặc là 3 mũ gì đó. It means that you have to try to reduce this number here to 2 and 3. Phải giảm thiểu cái số này xuống còn là 2 hoặc 3 như vậy. So it means 72 thì là bằng 2 nhân 36. 2 times 36 square. And 36 is like 6 times 6. So it's like 2 times 2, 3 times 2, 3, right? 6 times 6. And then square. And then what we have here. This is 2, 2, 2. So 2 to the power of 3. This is 3, 3. So 3 to the power of 2. And square, right? So, if this one's squared, it means something. It means that 2 to the power of 3 will have the time itself. Nó phải nhân cho chính nó nữa. And then times 3 to the power of 2 times itself. Isn't it? Bình phương tức là phải nhân cho nguyên cái đống này chính nó. Square, it means this one has to times itself. So what do you have here at the end? 3, 3 is 6. 2, 2 is 4. What answer? Answer A, right? A is the correct answer. Nói chung là nhìn vô cái câu trả lời mình sẽ biết được là cái hướng đi nó sẽ như thế nào. Look at the answer, you can see the direction how you should go. Okay. Okay, that's the first stage. Let's go on to now 582. You're kidding me. Giỡn hả trời? You're kidding me. This is terrible.
This is terrible. Không, nó cố tình vậy á, để mà nó làm cho mình những người bị tâm lý kém sẽ bỏ cuộc sớm. Nhưng thực sự nó không khó như vậy. These questions are designed in a way to scare people. But in fact, it's not that exactly. You have to factorize, phải nhóm lại, thực số lại. To calculate 2.302. This is terrible. Tại vì cái số nó giống nhau mà, these numbers are look similar, you know? Là số đơn giản. Yeah. Rồi bây giờ hai cái số này thực sự nó có liên quan với nhau mà. These numbers are related, you know? Because this one it's only half of this one. Cái số này nó chỉ là một nửa của số này thôi. So what does it mean? Put them together, we should have 1.151 times 2, right? I should rewrite it this way. And then put in the bracket, you have 10.5 plus 10.2. And then divided by 10.10, isn't it? Come on. Good. And then because they can eliminate each other now, nó có thể tiêu diệt lẫn nhau bây giờ tại vì you know why. Okay. Now come the part. You have to come to this number. Okay. 10 mũ 5 là nhiêu? 10 mũ 3 là 1000. 10 to the power 3 is 1000. So to the power 5 it's 100,000. 100,000. Plus, this is 100. And this is... I don't want to look at the number. Okay. Okay. 10 mũ 9 là 1 tỷ. Thì 10 mũ 10 là 10 tỷ. It's 10 to the power 9 is like a billion. 10 to the 10 is like 10 billion. 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Thì 10 số 0. 10 of the number 0. Now, so what do we have? 100.000 100 nhân 2 200.000 200, right? 100 100, 100,000 and 100 times 2, it's 200,000 and 200, right? I don't want big numbers like this. Such a pain. Cái câu này đúng là đau khổ luôn á. Such a pain. And when what? Thật ra thì ngay cái bước này mình có thể đơn giản rồi. On this step you can actually simplify already. So they have 10 to the power 2 in common, right? Nó có 2 mũ 10, 10 mũ 2 là chung với nhau. And this one is 10 to 3 plus 1, right? And then it means you can eliminate a lot. 10 2 times 10 8. Isn't it? And then, but still difficult. Vẫn khó, không đùa. This one is 1,000 plus 1 is 1,001 times 2 is 2,002. 1,000 cộng 1 là 1 lấy 1, 1,000 lấy 1 cộng nhân 2 là 2,002. Divided by this one. Still hard. Cái này 100 triệu đó. This is 100 million. God knows. Nhưng mà thật sự khi 100 triệu tức là sao bây giờ? Okay, so look at this number. You can rewrite it like this, right? If
số 2002 là viết như vậy đúng không Thành? You can write 2002 like this, isn't it? And if you divide by 10, it come here. Chia 10 nó sẽ lùi bên trái cái nữa. Divide by 10, divide by 100, divide by 1,000, divide by 10,000, divide by 100,000, divide by a million, divide by 10 million, and divide by 100 million. Cho nên là cái chỗ này mới là cái chỗ mà so it should be 0.000020002. Đó là cách đó. So what answer? C, right? Và tốt 5 phút là bài này trong tiếng Anh tốt 1 phút thôi. Sorry? Cái đại phân số là đã loại được A, B, D. Wait, how do you know? How do you know that you can eliminate A, B, and D already? Oh yeah, because until here, answer A, B, and D doesn't arrive at that answer, right? You know that it's either C or D, right? C or E, right? Đến cái đoạn này là mình biết được là nó là C hoặc là E rồi. This is the way. Just rewrite 2002 like this and then move like this. Okay? Chia 10, chia 100, chia gì đó. Nó sẽ ra được cái này. Chỉ cần phạm một lỗi sai duy nhất trong lỗi sai câu nào. Just make one less mistake and you fail this question. Oh my god. Của anh hả? Okay, 583 please. Given that y squared plus ay plus d equal to that, find the values of a and b. Phải tìm giá trị của a và b nhé. This question is not that hard. Cái này không khó. So y squared plus ay plus b equal to y plus 2 square minus 5. Bây giờ tắt này này. Just try to break this one into something else easier, isn't it? Hai bên tương đồng mà. Just the two sides has to look similar. This one you have y squared plus 4y plus 4, right? Minus 5. So this one is y squared plus 4y minus 1, isn't it? So it means that two sides has the y square already. So it means that a must be 4 and b must be minus 1, right? Hai bên tương đồng nhau. Left hand side is, you know, they have to be similar. Nên a phải là 4 và b phải là trừ 1, right? Câu đáp án E. Answer E, right? Now I have to simplify. When I was younger, I used paper like this. Khi mà người xưa đường nháp như vậy nè. Yeah, it's like full paper everywhere. Okay, you have to express this one as a single fraction in its simplest form. Phải biến đổi cái này thành ra một cái phân số đơn thuần trong cái dạng đơn giản nhất có thể của nó. I don't think we have enough space anyway. I'm going to order. I have to clean the board.
Now you have to express this one as single fraction in simple form. 4 out of 5 plus m minus 2n m plus 4n. Okay, now just have to multiply them into each other. So 5m plus 4n. Yes, what do you say? Five and plus 4n. Okay, multiply them into each other. You get to 4m plus 16n plus 5m minus 10n divided by 5 and plus 4n. This one at 9, and this is 9. This is 6. Yes. Say again? So basically, this one you can see they have 3 in common, right? Because số 3 chung với nhau. They have 3 in common. So it means the answer is E. Very good. Answer E, right? Okay, very good. Question 585. A is inversely, remember, reverse, right? Đảo chiều, reverse. So inversely proportional means tỷ lệ nghịch. Inversely proportional means like one thing increase, another thing decrease. They go in the opposite direction, đi hướng ngược nhau. Inversely proportional to square root of B. So they say A is inversely proportional to the square root of B. Tỷ lệ nghịch tức là một phần gì đó nghịch đảo á. Inversely proportional, this means like 1 over something, square root of B. When A equal to 4, B equal to 35, calculate the value of A when B equal to 16. Sorry? Oh yeah, it's inversely proportional, so you can eliminate A and B, yeah. So A should increase, right? A phải tăng. So answer A and answer B is wrong. Câu A câu B là sai, tại vì nếu mà cái B nó giảm xuống thì cái A phải tăng lên. Okay, so from here you can square both of them. Square hai lên. So A squared to alright, so what does it do? So 25 becomes 16, right? So take 25 divided by 16, you get 116, 9, right? And then times, take 0, 19 divided by 16, it's 5, this one is 80, it's 10 left. And then this one, take another 0, you have 6, this is 96. Like 4 left. And you keep on hard sao? I think you want. Oh yeah, eventually it will come to an end, I think. And then 40 divided by 16 is 2, 32, and then you have 8 left, and then 80 divided by 16 is like 5. So that's the end. So you see,
B actually decreases 1.56 squared to 5 times, isn't it? So it means A will increase by 1.5625 square, isn't it? Nếu mà cái B nó giảm một cái lượng như thế này thì cái A nó phải tăng lên một cái lượng nó thành bình phương lên, đúng không? But this number it's not easy. Okay, let's just make life easy, okay? Hãy làm cho đời nó dễ thở hơn. Okay, let's try it. Let's make this one 1.6, okay? Làm số này làm tròn đi. Try to round up to 1.6. Say again? Because 2 is too much. Look at all these numbers. You have 5, 6, and 10. 5 and 6 are very close, right? Cái số AC và D nó có số 5, số 6. Số 5, số 6 rất là gần nhau. Nếu mà em làm tròn nó lên số 2 lận thì cái khả năng bị sai số rất cao. If you round up like to 2 square, then look at answer 5, C and D, 5 and 6, right? It's very close together, so the chance to get it wrong is very high. Don't do that. Okay, 16 bình phương lên như thế. 25, 16 và it's 1.6. It's like 96, and then 16. You'll have 6, 5, 256, of course. So this one is 2.56 times. So it means that if B decreases by 1.5625 times, A should increase by around 2.56 times, isn't it? Tức là nếu một cái B mà nó giảm một cái lượng là phải 1.5625 gì đó, tức là cái A nó sẽ tăng lên một cái lượng là 2.56. So which one? 4 times 2.56 something should be nearly equal to 10, right? 2.5 nhân 4 10. So it's nearly equal to 10, right? So answer B. Do you see how much time it takes to do these things? Tốn thời gian lắm luôn á. You understand it? No. Pass this one and you can spend time in Europe. It's okay. Không có gì đâu. Đợi. Không có pain thì làm sao ra campaign. Không có đau đớn thì làm sao ra để chiến dịch. Alright. Five, 8, 6. Please read it first. Đọc đi. Nhưng mà quen rồi nó là ý là cái đánh mình cái việc này không vậy cái bài này 5
Gắn cái này trên với nền nhà thực sự là một cái thảm họa luôn á. Like sticking these wires on the floor is actually, I don't think it's a good idea. Now, question 586. S, T, U, and V are points on the circumference of a circle. S, T, U và V là những cái điểm ở trên cái chu vi circumference của một cái đường tròn. And O is the center of the circle. Tâm là tâm của tâm đường tròn, tâm O. Given that angle SVU is 89 degrees, calculate the size of the smaller angle SOU. Mình phải tính cái kích cỡ của cái góc nhỏ hơn là góc SOU. Okay, so how do we do this one now? Okay, let me just draw it out. Quite round. Sao á? Angle là cái góc đúng rồi. Còn angle là thiên thần. Nó chỉ khác cái chữ vị trí chữ LE thôi. Angle. Okay, so V here. U S Okay, so this one is 89 degree, này 89 độ. You have to find the size of smaller angle, this one. How much is this one? So, they say that it's a smaller angle, SOU, right? But don't trust that. Ta nói là cái góc này là cái góc nhỏ hơn, nhưng mà đừng có tin vào điều đó. Because according to the picture, it looks much bigger, right? Giờ vào cái hình cái góc này nhìn nó bự hơn nhiều. So, nó không hề nhỏ hơn nha. So I think this question is misleading. Cái câu này nó hơi bị lừa lọc rồi. So it cannot be 89, right? Không thể nào 89 được, cũng không thể nào 91 được. It cannot be 89 or 91 degree. So what? I don't think it can be 102 either. Cũng không thể là 102, I think. It looks to me like 180, 178, I think. Tại vì nếu mình vẽ theo đúng cái scale của nó sẽ khác nha. If you draw it according to scale, it will look a bit different. Okay, 90 degree angle. If it's 90 degree angle, it's about 89, right? It should look like this. Nó có nhìn về mới đúng này. It looks more like that, right? Tại là 89 được 90 rồi gì đó. 89 is like 89 degrees. It should look like that. So maybe they mean this one. I think. Chắc là nó hỏi là cái smaller angle của SOU nó là cái đó đó. I think this is what they asked you for. This is a smaller angle of SOU. This is a larger angle of SOU. Cái bên dưới này là cái larger angle này của cái SOU này. Còn cái này là cái smaller angle của cái SOU này. Cái bự hơn cái nhỏ hơn của cùng một góc đó.
So what do you think? Nếu mà bây giờ nó cùng ngắm nhìn một cái cung nào đó thì đương nhiên nó có một cái cô luật như sau: if these two SOU look over SU part, right? Nếu mà bây giờ okay, these two angles, they both look at SU art, right? Cả hai là đều nhìn cái cung SU hết. So basically, if it's in center, this one should be double this one. Nếu mà nó nằm ở trung tâm đi, thì cái góc này nó phải gấp đôi góc này. You remember that one? So it should be 178. Right? So answer D. Cái câu này nó lường ghê dã man này quá. I think this question is very misleading and then tricky as well. Because according to the picture here, it doesn't look 90 degrees. Nhìn cái hình này, cái góc SVU nó không hề nhìn là đường 5 là đường 90 chút nào đó. It doesn't look, the picture, if you look at this one, it doesn't look like a 90 degree. So that's why when I redraw it, it's a bit different, isn't it? Vẽ lại nó khác liền. Answer D, right? 178. Okay, let's go to 587. Đó, khả năng nhận được những cái bẫy như vậy là một cái khả năng rất là quan trọng của một người bác sĩ. Yeah, the ability to recognize traps, recognize problems like that with a question is important for a doctor. Because in life, there are always surprises. Cuộc sống lúc nào đầy những cái ngạc nhiên chưa? 587. Ngạc nhiên chưa? Lúc gần đến giờ thì ủa, có phần này nữa hả? Ngạc nhiên chưa? Surprises will always be there. Okay, question 587. Open cylinder A, cái hình trụ mà nó mở ra, hình trụ A mà mở ra, has a surface area of 8 pi cm cube. Có diện tích là hình trụ mở. Tại sao? Hai cái đáy nó mở ra, không tính hai đáy. If it's open cylinder A, it means that you do not calculate the two bases of that, upper and lower bases. Và nó có diện tích là 8 pi cm bình phương and a volume of 2 pi cubic centimeter. Diện tích là 2 pi cm vuông. Open cylinder B is an enlargement of A. Cái hình trụ B mà mở này nó là một cái sự mà mở rộng của A thôi, tức là nó bự ra thôi. And has a surface area of 32 pi cubic centimeter. Nó gấp 4 lần cái surface area lên. Calculate the volume of cylinder B. Người ta kêu tính volume. Nó có tỷ lệ giống như tần suất thôi nha. It doesn't follow like the ratio like you think. Careful, you have to be careful. Okay, let's just say that. Let's just consider that the surface area includes everything. Cái coi như là cái surface area này bao gồm tất cả cái đáy luôn nha. Nếu mà cái surface area tăng lên 4 lần vậy thì cái thể tích nó không tăng 4 lần đâu, nó phải hơn thế. If the surface area increases by 4 times, the volume will not increase by 4 times. You have to understand that. So, surface area
to cái đáy. It's hai cái đáy là 2 bases 2 pi r square, isn't it? Plus pi r l, right? Cộng cho cái chiều cao với một cái đáy nữa. Plus a length and then 1 base. Now volume is một cái đáy pi r and then pi r square and then times the length, right? Một cái đáy nhân cho cái chiều cao pi r square length. Dear, it's hard. Câu này khó nha. Let's say that area the old area divided by the cái sự khác biệt giữa cái area và cái volume của nó khi mà nó bự ra, thực sự mà nói nó không có tỷ lệ. It's like the ratio between the area and volume, it will not remain the same. That's a problem. So let's just say that volume is 2 pi. This one is 8 pi. Okay. So from here you can see that pi. So from number 1 you can see that you can see that r square l equal to 2, and from 2 you can get to nó có chữ cái pi là pi. From 2 you can say that 2r square plus rl equal to 8. But there's nothing that we can use from there. Thực sự không có gì đáng để nói luôn. Okay, let's try to eliminate, okay? Thì tìm cách mà triệt tiêu sao? Cannot be A, right? Không thể là câu A được. And it cannot be B either, because like I said, it doesn't increase like that. Nó không có tăng giống kiểu 4, tăng 4 đâu. It doesn't increase like that. So A, B is wrong answer. Wrong answers. This is hard. Okay, let's just set this one aside, maybe. Để nó đi lại đi, xong rồi mình sẽ quay lại sau đi. Maybe we have to come back to this one later. I think the answer is C. Nghĩa là câu A là câu cuối là câu đúng. Tại vì em thấy là nếu
nếu mà cái surface area nó tăng 4 lần, tức là nó có centimeter square rồi, tức là bản chất là nó tăng 2 lần thôi, nhưng nó square lên 4 lần. Cho nên nếu mà là cái volume nó là mũ 3 như vậy thì là 2 mũ 3 là 8 lần, nó phải tăng 8 lần mới đúng. Cho nên là 2 pi nhân 8 là 16 pi. Right? So I have an idea. So they say that, okay, if the surface area increased by 4 times like this, but it's square, so it means basically it's just increased by 2, but square become 4, right? So the volume, it has to increase by 8 times because cubic. So it means 2 times 8 is 16. 16 pi, answer E. Okay. I think that's simple. That's a simple way to think of it. Okay, 588. 588. You have to express this one in the simplest form. Easy, right? Yeah, you have 2 times 3 minus x here. So you have 8 minus 24. No, 6 times 3 is 18, sorry. This is plus 6x. So this one is 6x minus 10 x, 3 minus x. Yeah, this is answer E again. Câu E là người. Answer E, right? Okay, 589. Năm 89. A bag contains 10 balls. Một cái túi chứa 10 cái trái banh. 9 of those are white and 1 is black. 9 trái banh là màu trắng và 1 trái banh màu đen. What is the probability that the black ball is drawn in the 10th and final draw if the drawn balls are not replaced? Xác suất rằng cái trái banh màu đen thì nó được lấy ra vào cái lúc số 10, tức là cái lần số 10 á. Drawn in the 10th, which means like at the 10th time you draw it, you get the black ball. And final draw, và lần draw số 10, lần draw cuối cùng, the 10th and final draw, tức là cái lần thứ 10 cũng chính là cái lần cuối cùng luôn. Xác suất để được cái trái banh màu đen ở cuối cùng là bao nhiêu? Nếu mà những trái banh được lấy ra nó không có được thay thế, the draw ball are not replaced, which means like lấy ra rồi thôi, nó mất luôn, nó không có được thay thế nữa, tức là không đếm nó nữa. So it means that if you take one out, that one has to be eliminated out of the equation, you know. Lấy một trái banh ra thì là cái số đó phải được loại ra khỏi cái công thức tính, khỏi cái lúc mình tính. Okay, let's say that 9 white and 1 black. Bây giờ phải trải qua 10 lần draw nha. You have to go through all 10 times, okay? So the first time has to be a white. 9 lần phải là white hết, và một lần cuối là black. You must so there has to be like 9 times that you draw like white, and then 1 time you draw a black, isn't it?
So the first time you draw a white, it should be 9 out of 10, right? The second time you draw a white should be 8 out of 9. And 7 out of 8. And 6 out of 7. And then 5 out of 6. 4 out of 5. 3 out of 4. 2 out of 3. And then 1 out of 2, isn't it? Okay, and of course the last one has to be the black one. Of course the last ball will have to be the black one, right? So it has to be one, the black one. Okay, so try to eliminate, and then they just keep on eliminating each other, you know. So what do we have at the end? Cuối cùng còn cái này 1/10. 1/10. So by the end you get only 1 out of 10, right? Is it that easy? Xác suất chỉ có 10% này. Do you think it's that simple? Because if you take the first ball, it's 9 ball out of 10. And then you have 8 ball out of 9 and things like that, keep on. And you here, 2 ball out of 3, and 1 ball out of 2. And then finally you must have the black one. Cuối cùng phải là cái black one. So it's 1 out of 10. B. You need to check the answer later, okay? So let me know if something I did wrong. Lát họ kiểm tra này xem có là cái câu nào sai không nha. Because sometimes okay, 590. Gambit. Cái tờ it's just name. Gambit has an ordinary deck of 52 cards. Bây giờ Gambit có một cái bộ bài cào 52 lá. Bộ bài cào mà nó ordinary đó, tức là nó không có đặc biệt cả. So it means ordinary means there's nothing special about that deck. 52 cards. What is the probability that Gambit drawing 2 kings without replacement? Xác suất để mà Gambit lấy được 2 cái con vua, 2 cái lá bài ca á, mà không có thay thế gì hết là bao nhiêu? Thì đương nhiên một bộ bài nó chỉ 2 con king thôi. Like in a deck of cards there's just 2 kings. Yeah. Isn't it? Two kings without replacement. Không phải là không nữa, cannot be zero because there are 2 kings in there, so you have to be able to get it somehow. So you cannot choose answer A, isn't it? Without replacement. Lần đầu tiên phải đo được con king, lần thứ hai phải đo được con king luôn. So, mà không có thay thế tức là sao? Nó lấy ra rồi, nó không bỏ vô nữa nha. So without replacement, it means that you take the king out, but you do not put it back in, okay? When you draw again. So it means the first time, 1 out of 52. And then the second time will be 1 out of 51, right? 52, 51. So what's the answer then? Second? None of the above. Why? Because 2 times 1 is 2. So the answer should have number 2 at the end, right? 2 nhân cho 1 là 2, cho nên cái đáp án nó phải có cái gì đó số 2 đằng cuối. And all the answer is nothing like that. So none of the above. Wow.
feel smarter now? Cảm thấy thông minh hơn. Okay, 591. I have two identical unfair dice, so it's unfair, okay? Tôi có hai cái con xúc xắc mà nó không có đồng, mà hai con xúc xắc đồng nhất nhưng mà nó lại không có fair là sao? Không công bằng này. Where probability that the dice get a 6 is twice as high probably any other outcome. Tức là sao? Đúng là con xúc xắc 6 mặt thì là cái xác suất để được từng mặt nó phải bằng nhau đó. Nhưng bây giờ nó không có fair, nó không công bằng. So normally a die 6 sides you should have the same probability to get each number 1, 2, 3, 4, 5 or 6, right? But this is unfair in this case. Where the probability of the dice get a 6 is twice as high as the probability of any other outcome, which are all equally likely. Cái xác suất của cái dice này là để được một cái con 6 á, thì nó cao gấp đôi cái xác suất của bất kỳ những cái con số nào khác, mà là những con số khác nó đều là cùng cái khả năng xuất hiện bằng nhau. What is the probability that when I roll both dice, the total will be 12? Xác suất để khi mà tôi lắc cả hai con lắc như thế này, cái tổng nó lên là 12. Nhiều khi con xúc xắc á, nó để cái quả nặng, nó để quả nặng mà nó bên trong xúc xắc nó xích qua số 6 xíu, thì đương nhiên là lúc mà lăn á, nó phải làm sao đó nó lộ số 6 nhiều hơn đấy. So if they make the dice not even, like inside, the weight distribution inside the dice is not the same, so the number 6 will appear much more than the other numbers. Okay, so if you roll both dice, the total will be 12. It means that you have to get 6 and 6, right? Tức là cả hai cái dice, một cái ra số 6, cái còn lại ra số 6 luôn. Thì xác suất là nhiêu? Một phần con lên thì normally you get 1 out of 6 for every number, right? Bình thường thì là mình sẽ được 1/6 cho từng cái số. But for number 6, it's twice as high. So it's 2 out of 6. But then the other dice has to be 2 out of 6 as well. So you have 4 out of 36, which is 1 out of 9, right? You'll say answer C is correct, isn't it? Tại vì xác suất là số 6 gấp đôi thì phải nhân gấp đôi đó. They say probability to get a 6 is double you, so that's why it's like 2 out of 6. Any question? Okay. Move on. I think we did a lot today, no? 75 to this one. Gần như 20 câu đó. Please try to see question really. Okay. A roulette wheel consists of 36 numbered spots. Nếu em đi sòng bài á, nó sẽ có một cái game tên là roulette. Đấy, một cái con quay nè. Xong có người dealer đứng đó, xong mình ném cái trái banh vô, xong rồi nó quay 36 cái con số đó, nó rớt trúng cái nào thì em trúng rất nhiều tiền, hoặc là em mất hết. Yes, Rush is like roulette in a club game room, you know. Nó có từ số 0 đến số 56, số 0 đến số 35 rồi. Yeah. 36 number spots and 10 spot, so it means 37 spots in total. Thì nó có một con số 0 và 36 cái số mà được đánh đi số khác, và tổng cộng là 37. The ball will stop in a spot
either divisible by 3 or 2. Cái xác suất mà trái banh nó sẽ ngừng ở một cái số nào đó có thể chia hết cho 3 hoặc chia hết cho 2 là bao nhiêu? This is hard. Hoặc nha, chứ phải và nha. Và với hoặc trong toán học khác nhau nha. And or in math is different. Em làm xong tiết học toán hôm nay em cảm thấy em đang lên level. Feels like you're level up when you do math and physics. Oh my god, this is hard. Think. So just think about it. In 37 spots, is 0 divisible by 3 or 2? Con số 0 nó có chia hết cho 3 hay 2 không? Không có chia hết cho 2 hay là không có chia hết cho 3 không? Không tính. I don't think 0 is, you shouldn't count as 0 when it's divisible by 3 or 2. So you have one number, 2, 3, 6, 9, 8 and 9, 10, đi hết cho 3 hoặc 2, 10, 12, 12, 14, 15, 16 là 10 nè, 16 là 10 nè, 18, 20, 21, 22, 24, not 25, 26, 27, 28, 30, 32 là 20 nè, this is 20 right? 32, 33, 34, 36. Vậy tổng cộng là 23 con số chia hết cho 2 con 3 trong cái đống này. Wait, did I mention number 4? Oh yeah, so 24. I didn't mention number 4, so it's 24 different ways. Trong nguyên cái đống số đó nó có là 24 cái số mà nó sẽ chia hết cho 2 hoặc 3. There are 24 different numbers that can be divisible by either 2 or 3 in this case. Okay, so how will you do this one then? So it's 24 out of 37, right? So E. Đương nhiên là nó có 24 cái số chia hết cho 2 hoặc 3 từ số 0 cho đến tận số 37. Tức là sao? Cái xác suất để mà cái ball nó rớt xuống một trong những cái số đó nó sẽ là 24 nhân 37 thôi. So there are 24 numbers that is divisible by 2 or 3 from 0 to 37. So it means that in order to get to one of those, this probability is 24 out of 37. Answer E. Sorry? Yes! So if you encounter this kind of question, you have to count. So first thing first, you have 2, 3, 4, 6, 8, 9, 10, 12, 14, 15, 16,
18, 20, 21, 22, 24, 26, 27, 28, 30, 32, 33, 34, 36. Nine, 12, 15, 18, 21, 24. 24. So there are 24 numbers that can be divisible by 2 or 3 from 0 to 36. So the answer is E. 24 and 37. Okay. Okay, that's it I think. Let's end the lesson here because that's too much today already. Ok, mình ngừng lại đi. Bữa nay hơi bị nhiều rồi. Such a lot. Viết cho đi lần sau mình làm từ câu 593. We'll continue from 593 next time, okay? Okay. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.